Xin chào mọi người, lại là Sang đây. Bạn đã từng nghe về những hang động kỳ vị ẩn sâu trong lòng đất chưa? Đó là những thế giới ngầm đầy bí ẩn, nơi thiên nhiên phô diễn những tuyệt tác mà không phải ai cũng có cơ hội chiêm ngưỡng. Hôm nay, Sang mời các bạn cùng mình thực hiện một chuyến du hành đặc biệt, khám phá những hang động đẹp và bí ẩn nhất trên thế giới. Chúng ta sẽ chiêm ngưỡng sự hùng vĩ của hang động lớn nhất hành tinh tại Việt Nam, lạc vào bầu trời đầy sao dưới lòng đất ở New Zealand và kinh ngạc trước những tinh thể khổng lồ ở Mexico. Hãy chuẩn bị tinh thần, thắt chặt dây an toàn và cùng Sang bắt đầu cuộc phiêu lưu vào thế giới dưới lòng đất ngay bây giờ nhé. Nào, chúng ta cùng đi thôi. Điểm đến đầu tiên là niềm tự hào của Việt Nam, hang Sơn Đoòng, hang động tự nhiên lớn nhất thế giới nằm trong vườn quốc gia Phong Nha, Kế Bàng, Quảng Bình. Để vào được đây, bạn phải trekking xuyên rừng, vượt qua nhiều thử thách, nhưng mọi công sức đều xứng đáng. Không gian bên trong rộng lớn đến mức có thể chứa cả một tòa nhà chọc trời 40 tầng. Ánh sáng tự nhiên từ hai giếng trời khổng lồ chiếu rọi xuống, tạo nên một khung cảnh siêu thực. Sơn Đoòng là một thế giới riêng biệt với rừng rậm nguyên sinh, sông ngầm và cả những đám mây của riêng nó. Đi sâu vào, bạn sẽ gặp vườn địa đàng, khu rừng nhiệt đới phát triển ngay trong lòng hang, cây cối vươn cao đón ánh sáng. Dòng sông ngầm trong vắt mát lạnh, phản chiếu những khối thạch nhu khổng lồ trên trần hang. Một điểm nhấn là bức tường Việt Nam, vách thạch nhu thẳng đứng gần 90 mét, thử thách cuối cùng cho những ai muốn chinh phục Sơn Đoòng. Những khối thạch nhu và măng đá khổng lồ, cao tới 70-80 mét, được hình thành qua hàng triệu năm, như những tác phẩm điêu khắc của tạo hóa. Việc khai thác du lịch ở Sơn Đoòng được kiểm soát nghiêm ngặt để bảo tồn vẻ đẹp nguyên sơ, mỗi năm chỉ có số lượng khách giới hạn. Cầm trại trong lòng hang, bạn sẽ cảm nhận được sự tĩnh lặng tuyệt đối, chỉ còn tiếng tim mình đập và sự kết nối sâu sắc với thiên nhiên. Hành trình này không chỉ là du lịch mạo hiểm, mà còn là hành trình khám phá chính mình, học về sự khiêm tốn, kiên trì và lòng dũng cảm. Sơn Đoòng là minh chứng cho sức mạnh và sự sáng tạo vô tận của thiên nhiên. Nếu bạn yêu thích khám phá và muốn trải nghiệm điều độc nhất vô nhị, Sơn Đoòng là điểm đến không thể bỏ qua. Hãy chuẩn bị thế lực tinh thần và một ngày nào đó, hãy tự mình cảm nhận vương quốc dưới lòng đất này. Sang tin chắc rằng bạn sẽ có một chuyến đi để đời. Rời khỏi Sơn Đoòng, cảm giác choáng ngợp và thán phục vẫn còn nguyên vẹn. Vẻ đẹp của nó không chỉ ở kích thước mà còn ở sự tinh tế trong từng chi tiết, từng khối thạch nhũ, từng tán lá cây. Sơn Đoòng là niềm tự hào của Việt Nam và là kỳ quan mà ai cũng nên một lần chiêm ngưỡng. Hãy để hành trình này truyền cảm hứng cho những chuyến đi tiếp theo của bạn. Đừng quên, thế giới dưới lòng đất còn nhiều điều kỳ diệu đang chờ đón. Hãy cùng Sang tiếp tục khám phá. Chuyển kênh. Tạm biệt Sơn Đoòng, chúng ta đến New Zealand để khám phá hang Waitomo Glowworm, nơi ánh sáng đom đóm biển lòng đất thành dài ngân hà. Việc khám phá Waitomo khá dễ dàng, chỉ cần mua vé và đi theo tour hướng dẫn. Chuyện tham quan bắt đầu bằng việc đi bộ qua các tầng hang khô, chiêm ngưỡng thạch nhũ, măng đá hàng triệu năm tuổi. Hướng dẫn viên kể về lịch sử hang động, cách người Maori phát hiện ra nó và những câu chuyện huyền thoại. Đến bến thuyền nhỏ bên dòng sông ngầm, mọi người giữ im lặng tuyệt đối, không dùng thiết bị chiếu sáng. Thuyền trôi vào bóng tối, rồi hàng triệu chấm sáng xanh lam li ti hiện ra trên vòm hang. Ánh sáng của đom đóm Arachnocampa luminosa, loài đặc hữu New Zealand, cảm giác như đang trôi giữa vũ trụ, giữa những vì tinh tú. Ánh sáng dịu nhẹ, lung linh, tạo nên không gian lãng mạn và bình yên. Đom đóm phát sáng để thu hút con mồi. Răng tơ dính nhỏ giọt, một cơ chế sinh tồn thông minh của tự nhiên. Chuyến đi thuyền chỉ kéo dài 15-20 phút, nhưng là những phút giây kỳ diệu không thể quên. Ngoài tour truyền thống, bạn có thể thử Blackwater Rafting hoặc đủ dây leo trèo trong hang. Người Maori quản lý và bảo tồn hang động rất nghiêm ngặt, giữ gìn hệ sinh thái mong manh bên trong. Waitomo mang đến cảm xúc nhẹ nhàng, tinh tế và đầy chất thơ, khác hẳn sự hùng vĩ của Sơn Đoòng. Mọi hang động đều có linh hồn và câu chuyện riêng, và Waitomo là câu chuyện về sự kỳ diệu của sự sống. Nếu đến New Zealand, đừng bỏ qua Waitomo, nơi bạn sẽ lạc vào dải ngân hà dưới lòng đất. Hãy để tâm hồn thư giãn và trí tưởng tượng bay bổng. Sang tin rằng đây sẽ là một trong những trải nghiệm đẹp nhất trong hành trình khám phá thế giới của bạn. Sau Waitomo, chúng ta sẽ đến với một mê cung dưới lòng đất đầy bí ẩn tại Mỹ. Hãy chuẩn bị cho chương tiếp theo của cuộc hành trình nhé. Chuyển cảnh, xin chuyển động nhạc nền, hình ảnh đom đóm lung linh. Kết thúc kênh, chuyển sang cảnh tiếp theo. Chào mừng các bạn đến với bang Kentucky, Mỹ, nơi có hệ thống hang động dài nhất thế giới, hang Mammoth. Với hơn 675 km đã được khám phá, Mammoth là một mê cung thực sự dưới lòng đất. Nơi đây không chỉ là điểm tham quan mà còn là trung tâm nghiên cứu khoa học quan trọng. Lịch sử khám phá kéo dài hàng trăm năm, với nhiều câu chuyện về những nhà thám hiểm quả cẩm. Có nhiều tour tham quan từ nhẹ nhàng đến mạo hiểm, phù hợp với mọi sở thích. Một điểm nhấn là Frozen Niagara, khối thạch nhũ khổng lồ trông như thác nước bị đóng băng. Hang Mammoth là minh chứng cho sự kỳ vị và bí ẩn của lòng đất nước Mỹ.
Tạm biệt Mỹ, chúng ta đến Áo để khám phá Eidsierenwald, hang động băng lớn nhất thế giới. Để đến cửa hang ở độ cao 1.600m trên dãy Alps, bạn phải đi cáp treo và leo bò qua đường mòn vẹn vách đá. Bước vào hang, nhiệt độ luôn dưới 0°C, dù ngoài trời là mùa hè. Mọi người được phát đèn lồng mổ cu kỳ, ánh sáng vàng leo lét tạo không khí phiêu lưu, ma mị. Thế giới băng giá hiện ra với thác nước đóng băng, cột băng trong suốt, tường băng lấp lánh dưới ánh đèn. Hướng dẫn viên giải thích, vào mùa đông, không khí lạnh tràn vào hang, mùa xuân nước tuyết tan chảy vào gặp lạnh sẽ đóng băng lại. Quá trình này lặp lại hàng ngàn năm, tạo nên những công trình băng đăng khổng lồ. Lâu đài của Ymir là điểm nhấn với cột băng khổng lồ, ánh sáng xuyên qua lớp băng tàu màu sắc kỳ ảo. Chuyện tham quan kéo dài hơn 1 giờ, phải leo lên xuống khoảng 1.400 bậc thang. Những khối băng thay đổi theo từng năm, từng mùa, khiến mỗi lần đến là một trải nghiệm mới. Eidsierenwald là một thực thể sống, luôn vận động và thay đổi. Khám phá nơi này là bài học về các hiện tượng vật lý, địa chất và sự tương tác kỳ diệu của thiên nhiên. Nếu đến Áo vào mùa hè, đừng quên ghé thăm thế giới của những người khổng lồ băng này. Hãy mặc thất ấm, mang giày tốt và chuẩn bị tinh thần để kinh ngạc. Eidsierenwald cho thấy vẻ đẹp lạnh lùng nhưng quyến rũ của thế giới hang động. Chuyển cảnh, hình ảnh băng giá lung linh. Kết thúc cảnh. Từ vương quốc băng giá, chúng ta đến Quế Lâm, Trung Quốc khám phá hang Lô Địch, cung điện nghệ thuật tự nhiên. Hang được chiếu sáng bằng hệ thống ánh sáng đa sắc màu, biến thạch nhũ, măng đá thành một không gian lung linh như chón bóng lai. Hang dài khoảng 240m, bên trong là thế giới của những hình thù kỳ lạ do đá vôi tạo nên. Một trong những khu vực đẹp nhất là Thủy Tinh Cung, với vòm hang cao, cột đá rực rỡ và mặt hồ tĩnh lặng phản chiếu ánh sáng. Việc dùng ánh sáng màu trong hang gây tranh cãi, nhưng ở đây, nó làm nổi bật vẻ đẹp độc đáo của đá và tạo trải nghiệm thị giác mạnh mẽ. Trên vách đá có hơn 70 bản khắc chủ từ thời nhà Đường, là những bài thơ, ghi chú du lịch từ hơn 1.200 năm trước. Hành trình tham quan kéo dài khoảng 1 giờ, phù hợp với mọi lứa tuổi. Hang Lô Địch là sự giao thoa giữa tự nhiên và nhân tạo, nơi bàn tay con người tôn vinh vẻ đẹp của tạo hóa. Đây là điểm đến lý tưởng cho cả gia đình, mang lại trải nghiệm nhẹ nhàng, thư giãn và đậm chất nghệ thuật. Rời khỏi hang, hình ảnh cung điện dưới lòng đất rực rỡ sắc màu vẫn còn động lại trong tâm trí. Hãy cùng sang tiếp tục đến một nơi chứa đầy những tinh thể khổng lồ như trong truyện cổ tích. Chuyển cảnh, hình ảnh ánh sáng lung linh. Chào mừng các bạn đến Naica, Mexico, nơi có hang Crystal, hang động của những tinh thể khổng lồ. Được phát hiện năm 2000, hang nằm ở độ sâu 300m dưới lòng đất, bên trong là rừng tinh thể selenite trong suốt lớn nhất từng được biết đến. Một số cột tinh thể dài tới 12m, nặng 55 tấn, tạo nên khung cảnh như trong phim viễn tưởng. Tuy nhiên, nhiệt độ trong hang lên tới 58°C, độ ẩm gần 100% khiến việc khám phá cực kỳ nguy hiểm. Chỉ các nhà khoa học thám hiểm được cấp phép mới có thể vào, mặc đồ bảo hộ đặc biệt, mọi chuyện chỉ kéo dài 20-30 phút. Các tinh thể hình thành trong điều kiện nước ngầm giàu khoáng chất, nhiệt độ ổn định suốt hàng trăm ngàn năm. Khi mở Naica ngừng bơm nước, hang có thể bị ngập trở lại, bảo tồn tinh thể nhưng khiến việc nghiên cứu trở nên bất khả thi. Dù không thể trực tiếp vào trong, những hình ảnh, thước phim tài liệu vẫn đủ khiến chúng ta choáng ngợp. Hang Crystal là minh chứng cho sức mạnh tiềm ẩn của các quá trình địa chất và vẻ đẹp kỳ diệu của trái đất. Sang hy vọng một ngày nào đó, công nghệ sẽ cho phép chúng ta khám phá những nơi như thế này an toàn hơn. Hành trình của chúng ta sắp đến hồi kết, hãy cùng sang đến điểm dừng chân cuối cùng, một hang động ven biển độc đáo ở Scotland. Chuyển cảnh, hình ảnh tinh thể khổng lồ. Kết thúc cảnh, chuyển sang cảnh tiếp theo. Điểm dừng chân cuối cùng, hang Fingal trên đảo Staffa, Scotland, nổi tiếng với cấu trúc đá Bazan lục giác độc đáo. Toàn bộ hang động được hình thành từ những cột đá Bazan xếp chồng lên nhau, trông như tác phẩm của người khổng lồ. Để đến Fingal, bạn phải đi thuyền, từ xa đã thấy vách đá Bazan kỳ lạ và cửa hang mái vòm đối xứng tuyệt đẹp. Bên trong, vòm hang cao vút, tường đá Bazan thẳng đứng, ánh sáng phản chiếu trên mặt nước biển xanh biếc. Điều đặc biệt là âm thanh sóng vỗ vào hang được khuếch đại, tạo ra những tiếng vang du dương như bản nhạc. Hang còn gắn với truyền thuyết Celt về người anh hùng Fingal và cây cầu nối Scotland Island. Hang Fingal là sự kết hợp hoàn hảo giữa nghệ thuật của thiên nhiên và cảm hứng nghệ thuật của con người. Vẻ đẹp của nó thay đổi theo thủy triều, thời tiết, dịu dàng khi biến lặng, dữ dội khi biến động. Đứng ở cửa hang nhìn ra biển, bạn cảm nhận sự kết nối với lịch sử, địa chất và huyền thoại. Hang Fingal là di sản văn hóa, nguồn cảm hứng nghệ thuật và là nơi chọn linh thiêng. Hành trình khám phá 7 hang động kỳ diệu đã khép lại. Mọi nơi đều để lại dấu ấn và cảm xúc riêng biệt. Sang hy vọng các bạn đã có những giây phút thư giãn và được truyền cảm hứng. Thế giới dưới lòng đất là vương quốc đầy bất ngờ, nhắc nhở chúng ta về vẻ đẹp còn ẩn giấu của hành tinh này. Hãy tiếp tục khám phá, bởi còn vô vàn điều kỳ diệu đang chờ đón. Kết thúc hành trình.
Vậy là chuyện du hành qua những hang động đẹp và bí ẩn nhất thế giới của chúng ta đã kết thúc. Sang thực sự hy vọng các bạn đã có một khoảng thời gian thú vị và cảm hứng cho những chuyến đi tiếp theo.